Câu hỏi đầu tiên là cái gì nhỉ? Có 5 câu hỏi, 5 câu hỏi. Cho chị câu hỏi đầu tiên đi đã. Câu hỏi đầu tiên là gì? Est-ce que vous pouvez monter l'image pour les l'aorte cheval? Ah, je remontre, c'est ça? Oui. Pas de problème. Alors. Ah oui, parce que là, vous partagez l'écran, je ne peux pas remontrer. Il faut que vous sortez du partage. Bỏ cái hình ảnh ở đấy để cho bà chị. Alors. Alors, je reviens juste sur l'aorte cheval. Donc, vous voyez l'écran ou pas? Docteur Lee, vous voyez ou pas? Allô? Je vois bien. Allô? Vous m'écoutez? Oui, allô? Vous voyez oui, ou pas? On va bien. Très bien. Donc, je suis retournée sur ces images. Alors, c'est une image en 5 cavités. C'est-à-dire que normalement, je vais revenir un tout petit peu avant. Normalement, l'aorte sort en continuité ici avec le septum interventriculaire. C'est ça la position normale. Đây là hình ảnh bình thường của một cái động mạch chủ. Chúng ta thấy rằng là động mạch chủ đi ra từ thất trái gốc. S'il vous plaît. Oui, j'attends. J'essaie de retourner. Excusez-moi. Oui, merci. Chúng ta nhìn thấy rằng động mạch chủ đi ra từ thất trái và nhìn thấy rằng là cái sự liên tục của cái vách liên thất và thành của động mạch chủ. Donc, oui. Cette continuité ici, c'est-à-dire que le septum se prolonge à la base de l'aorte, c'est un point de normalité du cœur qui est très important, qu'on appelle donc, je le répète, la continuité septo-aortique en français. Hein. Donc, c'est très important de voir ça. Thì chúng ta nhìn thấy rằng đây là cái sự liên tục giữa cái vách liên thất và cái động mạch chủ. Alors, maintenant, on va... Attendez, parce que là, c'est l'animation qui passe. Attendez, je reviens là. Alors, ça, c'était le premier exemple où on voit bien la différence. Vous voyez une image qui ressemble à ce qu'on vient de voir. 5 cavités. Ici, c'est le ventricule gauche, mais l'aorte qui sort ici, vous voyez ici la valve, donc cette petite chose blanche-là qui bouge. Et cette valve, en fait, elle s'ouvre au-dessus des 2 ventricules et le septum interventriculaire, il est vraiment au milieu, comme ça. Vous avez la valve comme ça, et puis le septum est en dessous. C'est ça qu'on appelle la position à cheval, comme on voit ici sur ce schéma. L'aorte est vraiment au centre sur les 2 ventricules et le septum, il est là. C'est exactement ce qu'on voit là. Et l'aorte n'est pas dans l'axe, comme on vient de voir avant, dans la continuité du ventricule gauche.
Ta nhìn thấy rằng là đây là cái động mạch chủ nó đi ra, nhưng mà nó nằm không, nó nằm ở phía trên của cái van. Chúng ta nhìn thấy đây là nằm cái trên của cái đóng mở của cái van này, nó nằm ở nơi, nó chồm lên ở phía trên này. Đây chúng ta nhìn thấy không? Đây chính là cái hình ảnh mà người ta gọi là cái hình ảnh cưỡi ngựa. Ici, c'était un autre exemple que je remontre. C'est exactement la même chose. Il faut bien identifier la position de la valve aortique, qui est ici, le septum interventriculaire, et on voit de chaque côté des ventricules, et on voit effectivement que l'aorte, comme également ici, est vraiment au milieu finalement des deux ventricules, et que la valve s'ouvre pendant que le septum, il est au milieu en dessous comme ça, comme sur le schéma. Chúng ta nhìn thấy đây, ví dụ như đây là hình ảnh của mà bà ấy chỉ, đây là cái van của động mạch chủ này, còn đây là hai của cái van nhị thất này, và chúng ta nhìn thấy nó nằm ngay ở phía giữa, ngay ở phía giữa của của cái hai cái vành tâm thất này. Est-ce que par rapport à cette question, c'est bon, ou je remontre d'autres images? Vous montez l'image normale et après vous montez l'image anormale. C'est facile à comprendre. Voilà l'image normale, encore une fois. Ça, c'est van l'aorte. Voilà. Oui. Alors, il faut repasser toutes les animations. Ça prend un certain temps parce qu'on ne peut pas sauter les diapos. Et voilà la différence quand c'est anormal. Ici, on voit très bien que l'aorte, elle est décalée. Et là également, vraiment au centre finalement des deux ventricules. Ici, il y a le trou, bien sûr. Il y a la communication. C'est le trou ici qui fait que l'aorte va avoir cette position. Sinon, ce n'est pas possible anatomiquement. Il faut qu'il y ait un trou. Đây bà bảo rằng đây có một cái lỗ thông này, một cái lỗ thông rất là lớn, và nhìn thấy rằng cái lỗ thông này nó nằm ngay ở dưới của cái van động mạch chủ. Parfait. Cho chị câu hỏi tiếp theo em. On va retourner dans vos questions. Oui. Avec le flux de tricuspide à 18, 16 ou 18 semaines, c'est qu'est-ce qu'il faut faire? Répétez, je n'ai pas très bien compris avec quand on a trouvé le flux au niveau du van tricuspide à 18 ou 17 semaines, qu'est-ce qu'il faut faire? Oui, je n'ai pas compris. Qu'est-ce qu'on a trouvé à 18 semaines? C'est quoi? Le flux au niveau. Une fuite tricuspide. Oui, c'est ça. Le flux tricuspide. Alors, tout dépend de la situation. Parce que, est-ce que c'est une fuite tricuspide qu'on voit précoce dans la grossesse qui disparaît après? Ou est-ce que c'est une fuite tricuspide parce qu'il y a une anomalie anatomique de la valve tricuspide? C'est ça la question à laquelle il faut répondre. Si la valve tricuspide est anormale, il y a une maladie, soit d'Epstein, soit une dysplasie de la valve tricuspide qui nécessite très clairement un suivi très régulier parce que ça peut s'aggraver et aller même vers le mort fœtal in utero dans le pire des cas. Est-ce que c'est une fuite tricuspide précoce sans anomalie? Là, on va aussi faire un contrôle, mais on va être optimiste que ça va disparaître plus tard dans la grossesse. Donc, il faut analyser la cause sous-jacente de la fuite. Est-ce que la valve, elle est normale ou est-ce qu'elle est anormale? Si elle est anormale, il y a une pathologie cardiaque. Si elle est normale, c'est probablement plutôt fonctionnel et va disparaître plus tard.
Khi mà trong những cái trường hợp mà những cái van ba lá, những cái hở van ba lá ở cái tuổi thai 16 đến 18 tuần mà thì tùy theo chúng ta thì tùy theo cái tìm cái nguyên nhân. Nếu mà có bất thường của cái van ba lá, ví dụ như là trong cái bệnh lý Epstein chẳng hạn, vị trí bám bất thường của cái van ba lá chẳng hạn, thì chúng ta phải theo dõi rất là cẩn thận. Hoặc là có những cái bất thường khác thì chúng ta có những cái lời khuyên về di truyền sau. Còn nếu mà khi mà chúng ta quan sát thấy những cái van ba lá nó hoàn toàn bình thường, vị trí bám bình thường, cấu trúc của nó bình thường, thì những cái này nó là những cái hở sinh lý, và sau đấy nó sẽ biến mất, sau những cái tuổi thai muộn hơn nó sẽ biến mất. Câu hỏi tiếp theo. Câu hỏi tiếp theo là cái gì nhỉ? Đợi chị một. Động mạch dưới đòn lạc chỗ mà níp bình thường thì có sao không? En cas de pathologie artère sous-claviculaire ectopique, oui, et avec NIPT normal. Donc, Avec quoi normal? NIPT, NIP, c'est le test. Ah oui, oui, oui. oui. La prise de sang, la prénatale. Oui, c'est ça, le normal. Oui, d'accord. Ok. Thì Et donc, c'est normal. Qu'est-ce qu'il faut alors, faire? cardiologiquement, l'artère sous-clavière rétro-œsophagienne ne pose aucun problème dans une pathologie qui, après la naissance, nécessitera aucun suivi, aucune prise en charge. Donc, le seul enjeu prénatal, c'est potentiellement la trisomie 21. Donc, si c'est normal, après la naissance, on s'en fout. C'est pas grave. Ừ, được rồi. Bà ấy bảo rằng là những cái trường hợp mà động mạch dưới đòn lạc chỗ mà chúng ta đã làm NIPT bình thường rồi thì sau sinh thì không cần phải theo dõi gì cả, kệ nó hoàn toàn bình thường, không cần phải làm gì hết. Thường là nó có thể có nguy cơ của một cái bất thường về nhiễm sắc thể thứ hai, có nguy cơ bất thường về nhiễm sắc thể thứ 21. Thế thôi, nhưng mà khi mà bạn đã làm chẩn đoán trước sinh là nó bình thường rồi thì không cần phải làm gì nữa. Câu hỏi ba mặt cắt mạch máu. Ở ba mặt cách mạch máu, khí quản mà xếp với nhau tạo thành hình tam giác không phải khí quản đâu. Ở ba mặt cắt mạch máu mà thì gồm có động mạch phổi, động mạch chủ và tĩnh mạch chủ trên chứ không phải khí quản đâu. Tức là bình thường ra thì động mạch phổi này, trật tự của nó, động mạch phổi, động mạch chủ này và tĩnh mạch chủ trên nó tạo thành một cái đường thẳng. Thế nhưng mà trong cái trường hợp mà khi mà nó tạo hình tam giác đấy là gì, là động mạch phổi nó nằm hơi phía trước của nằm phía trước của cái cột sống, động mạch chủ thì nó tiến lên phía trước, và sau đấy là tiếp theo là tĩnh mạch chủ trên nó tạo thành cái hình tam giác. Thì lúc đấy thì người ta nghi ngờ đến một cái đảo góc động mạch. Thế là câu trả lời, tôi không phải hỏi bà nhưng tôi trả lời luôn cho nó tiện. J'ai répondu la question. Câu hỏi 5. Có phải phân biệt lỗ thông liên thất lớn và động mạch chủ cưỡi ngựa dựa vào trục vách liên thất và thành như nào nhỉ? Tức là câu hỏi này tôi chưa hiểu ý lắm. Có phải phân biệt thông liên thất lỗ lớn? Comment on peut distinguer entre le communication interventriculaire très gros avec l'aorte cheval? Alors, je retourne encore. Encore retour. Je retourne encore dans le. Je crois que je veux bien que vous montrez très clair l'image normale. C'est comment distinguer, comment on fait, c'est pour la position de van l'aorte, de van tricuspide et van mitral au niveau des parts de l'aorte. C'est pour que les participants bien compris Oui. le normal. Oui. Après, il peut comprendre, c'est anormal. Alors, ok. Vous sortez de votre partage, comme ça je. Tắt cái hình ảnh để cho bà ấy xem. Alors. Donc,
Donc, le normal, on revient pour le normal. Hein. Oui. Alors, voici en grand axe, en position classique. L'aorte, la valve aortique ici, la valve mitrale ici, le septum interventriculaire dans son intégrité jusqu'à la valve aortique. Deux possibilités. Vous avez le trou, la communication interventriculaire haute qui a été évoquée, elle est toujours ici. C'est ici où il y a le trou. Soit l'aorte est dans l'axe, comme ici, il y a un trou uniquement, soit l'aorte, soit il y a le trou et l'aorte, elle est décalée au-dessus des ventricules. Voilà, c'est la seule différence. Donc, il faut regarder l'alignement du ventricule avec l'aorte. Ici, on le voit très bien, ici aussi. Et donc après, là, je vais remontrer les images de CV haute. Il faut juste qu'on laisse passer les animations parce que je ne peux pas sauter les slides. Voilà, ici, c'est une CV sous-aortique sans décalage de l'aorte. Le septum interventriculaire, il part étanche jusqu'à la valve aortique. Ici, il y a le trou. Le ventricule gauche, par contre, se prolonge ici directement dans l'aorte. La valve aortique, elle est dans l'axe du ventricule. Elle ne s'ouvre pas vers le ventricule droit. Et ici, c'est la même chose. La valve aortique, elle est dans l'axe du ventricule. C'est juste ici un trou. Mais sinon, si vous tirez une ligne, c'est fermé. Une ligne dans votre tête. Il n'y a pas de décalage de l'autre côté. Il n'y a pas de déviation de l'axe de l'aorte. Je vous laisse commenter. Et vous montrez continuer pour les discontinuités et puis les chevals. Alors, je remontre le cheval aussi. Oui. Alors là, donc, il n'y a pas de cheval là. Il n'y a pas de désaxation de l'aorte. L'aorte, elle est dans l'axe ici. Oui. L'autre image de cheval. Voilà. Ici, l'aorte, elle n'est pas dans l'axe du ventricule gauche uniquement parce que la valve, elle est au centre ici, au centre du trou. Hein. Si vous tirez une ligne là du septum interventriculaire, ça va partager l'aorte en deux. Vous voyez, si vous continuez ici. Pendant que tout de suite, là, vous tirez une ligne, bah, c'est fermé. Vous avez l'aorte du bon côté. Oui, mais dans l'aorte à cheval, c'est impossible. Parce qu'en fait, vous partagez l'aorte en deux parties. Oui, à cheval, sur le schéma, on voit de façon schématique, on voit très bien. L'aorte est vraiment positionnée voilà, au centre du cœur, au-dessus des deux ventricules comme ça. Dans toutes les cardiopathies chronotroncales, c'est la même image, toujours la même image, peu importe laquelle. Ok, reculez s'il vous plaît. Commence. Sur celui-là, là image normale, tout d'abord image normale, et puis après. Je reviens sur l'image normale. Oui. Các bạn nhìn thấy đây là cái hình ảnh mà đi xuất phát của động mạch chủ này. Chúng ta nhìn thấy rằng là cái trục của nó đi từ tâm thất, đi từ động mạch chủ đi ra từ thâm thất trái, nó có một cái trục, nó đi trục rất là thẳng và có cái sự liên tục giữa cái vách liên thất và thành của cái động mạch chủ. Chúng ta nhìn thấy đây là rất là rõ. Đấy, đây cái hình ảnh của nó rất là liên tục. Continuez s'il vous plaît. Alors, attendez, ça c'est l'animation. Voilà. Ça c'est à cheval. Chúng ta nhìn thấy. L'autre d'abord. Ça c'est celui-là. Oui, cheval. Và ça c'est non cheval, ça c'est normal. Ça c'est non cheval. Oui, non cheval, c'est ça. Là, vous tirez la ligne et vous fermez le trou, tout simplement. D'accord. Và các bạn nhìn thấy rằng là đây là cũng là một cái hình ảnh của cái thông liên thất này. Chúng ta nhìn thấy hình ảnh thông liên thất, nhưng mà cái trục chúng ta nhìn thấy là cái trục của cái đường ra của cái tâm thất trái này, với lại là cái nhìn thấy rằng là đây cái động mạch cái động mạch chủ nó đi ra, nó ở đây này, cái hình ảnh của nó là hoàn toàn bình thường và nó không cưỡi ngựa. Chúng ta nhìn thấy là cái hình ảnh nó không hề cưỡi ngựa lên và nó đi theo đúng trục của nó. Continuez s'il vous plaît. Sur le cheval? Oui, sur le cheval.
Trái lại chúng ta nhìn thấy đây là một cái hình ảnh mà chúng ta nhìn thấy cái thông liên thất, đáng nghĩa là cái trục nó đi ra nó phải như thế này, cái trục nó phải đi theo cái đường như này, chúng ta nhìn thấy không? Những cái trục này nó đi vòng lên đây, nó bị vòng vèo lên đây này, và cuối cùng là nó cưỡi ngựa. Để chúng ta nhìn thấy đây là cái hình ảnh đây chính là cái hình ảnh cưỡi ngựa của nó, và nó nằm cái hình ảnh mà cái thông liên thất này nó nằm ngay ở trục, nó nằm ngay ở chính giữa của tim. Đây chúng ta nhìn thấy không? Nó hình ảnh ngay nằm ở chính giữa của tim luôn, cái lỗ thông nó nằm ngay ở chính giữa của tim. Đấy là chính là hình ảnh cưỡi ngựa. Tất nhiên là cái hình ảnh này rất là khó, chúng ta làm mãi thì chúng ta mới quen để mà giải thích được rất là kỹ, thì cũng không phải là đơn giản, nhưng mà dần dần chúng ta làm lâu ngày chúng ta sẽ có kinh nghiệm. C'est bon. Câu hỏi tiếp theo. Alors, cái này chỉnh ảnh ấy rồi nhá. Cái này thôi nhá, câu hỏi này hỏi rồi không phải hỏi nữa nhá. Le pronostic pour le VENCAP supérieur gauche, quand on présente image le VENCAP supérieur gauche, le pronostic. la veine cave gauche supérieure isolée, sans cardiopathie, est absolument pas grave. Très bon pronostic. Il n'y a pas de suivi postnatal, pas de prise en charge. Voilà, on fait rien. C'est-à-dire nếu mà trong những cái tồn tại của cái tĩnh mạch chủ trên trái đơn độc mà không có các cái bệnh lý của tim kèm theo thì chẳng cần làm gì cả. Tiên lượng của nó rất là tốt, rồi ra đời cũng không cần phải theo dõi gì sau sinh ấy. Câu hỏi tiếp theo. Câu hỏi 6 rồi, câu 8 đi. En cas de CIV membraneuse isolée, est-ce qu'il faut faire une aminosynthèse? On propose toujours en France une amniosynthèse parce que tout type de CIV peut être associé à des trisomies. L'association n'est pas très importante, mais elle existe. Donc, il faut au moins la proposer. Après, les parents choisissent. Qu'est-ce que vous faites? Chez nous, c'est pareil. Voilà. Oui. Tức là trong những cái trường hợp mà bị thông liên thất phần màng đơn độc thì bà ấy bảo là vẫn phải nên là đề nghị là chọc ối, ngay cả nó mặc dù là nó có cái tỷ lệ về bất thường về nhiễm sắc thể nó không phải là lớn lắm nhưng mà vẫn phải nên. Còn lại thì khi mà mình cứ đề nghị với giải thích với hai vợ chồng, nếu còn lại thì người ta chọn lựa. Tiếp theo, câu hỏi tiếp theo. Rồi cái này hỏi rồi. Tiếp. Thông liên thất phần màng thì cái câu này hỏi mãi rồi, câu hỏi tiếp. Tồn tại và hẹp eo. Est-ce qu'il y a une relation entre les présentations ventricules, la veine cave supérieure gauche avec le coarctation? Alors, ce que je mentionnais tout à l'heure, mais on avait des problèmes de traduction, je pense, à ce moment-là. Il y a eu une méta-analyse sur les asymétries ventriculaires qui est sortie en 2017 en Circulation sur plus que 900 fœtus et il n'y a pas d'association causale entre la veine cave supérieure gauche et la survenue de la coarctation. Néanmoins, on sait que la veine cave supérieure gauche, on peut la retrouver dans plein de cardiopathies, Fallot, Bronchus, CIV, enfin bon, peu importe, et aussi dans la coarctation. On la retrouve régulièrement, mais ce n'est pas à cause de la présence de la veine cave supérieure gauche qu'il y aura plus de risques de coarctation. Như lúc nãy bà ấy giảng rồi đấy, mặc dù là có cái sự tồn tại của cái tĩnh mạch chủ trên, nhưng nó có tồn tại nhưng nó không phải rằng là nguyên nhân, cái tồn tại của tĩnh mạch chủ trên nó không phải là cái nguyên nhân mà gây nên cái hẹp eo động mạch chủ, nhưng mà trong cái việc mà cái tồn tại cái tĩnh mạch chủ trên trái đấy thì nó có rất là nhiều bệnh lý kèm theo, chứ không phải là nó nằm trong rất là nhiều cái bệnh cảnh mà chúng ta đã học lúc nãy. Nhưng mà nhớ rằng là nó không phải là cái nguyên nhân mà gây ra hẹp eo động mạch chủ. Câu hỏi tiếp theo. Xin hỏi các loại thông liên thất: phần buồng nhận, buồng thoát, phần màng, phần cơ. Buồng nhận, buồng thoát.
Tức là tâm thất, tâm nhĩ và ấy á, đúng không cô nhỉ? Cái câu hỏi là như thế đúng không nhỉ? Có phải là thông liên thất phần buồng nhận, buồng thoát, có phải là câu hỏi về tâm nhĩ, tâm thất không? Thông liên thất, buồng nhận, buồng thoát là cái gì nhỉ? Không hiểu câu này lắm đâu. Buồng nhận, buồng thoát là cái gì tôi không hiểu. Phần màng, phần cơ thì lúc nãy bà nói rồi, phần cơ thì chúng ta sẽ nhìn thấy rằng là nếu mà thông liên thất phần cơ, chúng ta có thể chẩn đoán được ở trên cái siêu âm 2 chiều, và có thể là chúng ta đặt Doppler, chúng ta sẽ nhìn thấy một cái dòng chảy đi từ tâm thất trái sang thất phải, và cái tâm thất, thông liên thất ý, thì phần cơ thì nó là rất là tiên lượng, nó rất là tốt, không cần phải làm gì cả. Sau 2-3 tháng thì tự nó có thể đóng lại. Song liên thất phần màng thì nó nằm trong rất là nhiều bệnh cảnh, mặc dù nó có thể là đơn độc chỉ có thông liên thất phần màng, cũng có thể là nó nằm trong cái bệnh cảnh của từ chứng pha lô, của hẹp quai động mạch chủ, rồi đảo gốc động mạch, rồi thì đảo rồi thì là các cái bệnh lý về các cái thông sàn nhị thất, nhưng mà đều là thông liên thất phần màng thì chúng ta luôn luôn phải nhớ rằng là phải chọc ối để làm, vì nó có thường là nó có vấn đề liên quan đến bất thường về nhiễm sắc thể. Thì tôi trả lời hộ bà luôn. Câu tiếp theo. Câu hỏi mà bạn ấy hỏi đấy là các bệnh tim nặng cần lưu ý nên bỏ sót liên quan les pathologies cardiopathie mà très grave peut entraîner les mortalités à postnatales, c'est quoi? Alors, quelle est la question? C'est quelles sont les pathologies qui sont particulièrement graves en termes de... Oui, c'est ça, grave postnatal peut donner mortalité. En termes de mortalité, oui. Alors, si on donne les chiffres français, la pathologie avec le plus de mortalité néonatale en France aujourd'hui, c'est toujours l'hypoplasie du cœur gauche, avec un risque de décès à la première opération aujourd'hui à autour de 25-30% en France. Cái bệnh lý nặng nhất và có thể là gây nên cái tử vong sau sinh đấy là cái thiểu sản của tâm thất trái, và ngay sau sinh mà tử vong đấy là 25-30%. Câu hỏi tiếp theo. Après, juste pour terminer ça, une autre pathologie qui a un fort risque de mortalité, par exemple, c'est le tronc artériel commun qui a un risque de décès autour de 10% pour la première opération. Và cái bệnh lý thứ hai đấy là một cái thân trụ động mạch, có thể tử vong ngay sau sinh là 10%. Có thể chia sẻ cho nhau. Comment on peut trouver l'image de sortir de l'aorte ou pour l'artère pulmonaire en cas de le dos antérieur? Alors, la position du fœtus avec le dos antérieur, c'est pour l'image. Oui. Alors, pour obtenir quelle image avec le dos antérieur? Oui. Quelle image il faut obtenir? C'est pour le départ de l'aorte et l'artère pulmonaire aussi. On essaye. Je n'ai pas de truc miracle. Il faut essayer de se mettre sur les côtés si on peut. Oui, pour essayer de changer la position. Changer la position de la dame, la reconvoquer si on n'a pas vu. Éventuellement, dans le pire des cas, normalement, en positionnant la dame ou le bébé, on arrive quand même, mais c'est souvent des images de mauvaise qualité. C'est sûr que dans les présentations, on montre toujours des jolies images pour que les gens puissent voir, mais dans la vraie vie, on sait tous que c'est pas toujours comme ça. Parfois, c'est difficile. Về cái câu hỏi đấy, bà bảo rằng là bà cũng chẳng có cái kinh nghiệm gì nhiều trong cái ấy. Với bà thì hoặc là mình phải thay đổi đẩy cái thai nhi làm sao để cho nó thay đổi cái vị trí, thay đổi cái vị trí của thai phụ chẳng hạn. Mà nhưng theo cái kinh nghiệm của tôi thì khi mà những cái thai nhi mà nằm cái lưng ở phía trước ấy, mà các bạn quay đẩy mà thai nhi nó không thay đổi thì các bạn cho thai phụ đi lại một lúc khoảng độ 30 phút thì sau đấy nó sẽ quay thay đổi tư thế, thì bạn có thể là tìm thấy được cái mặt cắt. Còn nếu khi mà cái mặt cắt mà đi kiểu cái lưng ở nằm phía trước thì thường là bao giờ cái chắn sáng hoặc cái cột sống nó cũng làm cho bạn rất là khó nhìn. Cho nên tốt nhất là thay đổi vị trí của thai nhi hoặc là thay đổi cái vị trí của thai phụ, nằm nghiêng, nằm ngửa, nằm thay đổi. Còn nếu mà vẫn không được nữa thì cho thai phụ đi lại. Đấy là cái cách duy nhất mà có thể làm. Juste une chose par rapport à ça, le Doppler, enfin la couleur, ça peut aider. Hein. Si on a mauvaise condition et en couleur, on voit la bifurcation, au moins on sait quel vaisseau est lequel si l'image en 2D elle est mauvaise. Donc la couleur, je trouve, ça peut aider. Mais il faut avoir l'habitude, il faut savoir utiliser. Si on fait trường hợp mà khó quá
thì các bạn có thể sử dụng Doppler, nhưng mà tôi nghĩ rằng các bạn kiểu như khi mà mình dùng Doppler không thành thạo thì chưa chắc đã sử dụng được tốt, nhưng mà bà bảo là nếu mà khi khó quá thì có thể sử dụng Doppler và có thể nhìn thấy được cái phân nhánh của cái hai động mạch phổi. Une question avec un cas de pathologie phallo avec l'anomalie de fonction de Van T-Cupis. Est-ce qu'on peut entraîner les dilatations de l'artère pulmonaire ou non, ou de branche l'artère pulmonaire ou non? Qu'est-ce qu'on peut faire au niveau des branches? Je n'ai pas compris. Moi non plus. Un cas de pathologie phallo avec Oui. anormal de la fonction de Van T-Cupis. Est-ce que dit Georges? Je ne sais pas, mais on peut entraîner les dilatations de l'artère pulmonaire ou de branches de l'artère pulmonaire ou pas? Je ne comprends pas vraiment, malheureusement, là. Moi non. Moi, je ne sais pas à quoi. Je veux bien répondre, mais je n'arrive pas à savoir. Qu'est-ce que c'est? Bà ấy bảo bà cũng không hiểu cái câu hỏi này lắm. Bon, on passe. Câu hỏi tiếp. Thiểu sản thất trái đơn thuần và thiểu sản thất trái do hẹp động mạch chủ có gì? Comment on distingue les atrésies ventricules gauche et ou bien c'est atrésie ventricule gauche en raison cause le atrésie l'artère de l'aorte. C'est comment on peut distinguer? Ah, alors, il y a des... En fait, ça dépend de ce qu'on voit, parce que finalement, dans l'atrésie, il peut y avoir atrésie aortique sans hypoplasie du cœur gauche. Ça existe, c'est très rare. À ce moment-là, on a deux ventricules normales, une CIV et juste l'atrésie aortique. Ça arrive. Et c'est une pathologie très rare. Après, sinon, habituellement, embryologiquement, c'est l'hypoplasie du cœur gauche qui est, je dirais, le point de départ, avec une hypoplasie ou atrésie de la valve mitrale. Et en conséquence, comme il n'y a pas de flux dans le ventricule gauche, une atrésie ou hypoplasie extrême consécutive de l'aorte. Donc, c'est je dirais, le résultat hémodynamique finalement de ça. Mais il y a atrésie aortique isolée aussi, ça existe. Mais c'est deux choses différentes. Bà bảo là có một cái bệnh lý rất là hiếm gặp, đấy là có thể là hai tâm thất trái nó vẫn còn, hai tâm thất nó vẫn bình thường nhưng vẫn có thể là hẹp eo hẹp của cái động mạch chủ. Trong cái trường hợp đấy thì nó có thể là có cái hiện tượng là có thông liên thất nữa. Còn lại thì khi mà đã có một cái thiểu sản của thất trái rồi ý, thì bao giờ nó cũng có cái thiểu sản của cái van hai lá, và cuối cùng là do là cái huyết động học của nó không bình thường, cho nên là cuối cùng nó cứ dẫn đến một cái hậu quả đấy là cũng là chít hẹp của cái động mạch chủ. Câu hỏi thứ 16, 15. Cái gì này? RA đa là cái gì chả hiểu. Tiếp, câu hỏi tiếp đi. Có câu gì nữa? Có câu tiếp theo nữa không? Est-ce qu'on peut mesurer l'épaisseur de septum ventriculaire et comme oui, on peut mesurer. Il y a des ABAC de normalité qui existent, qui ont été publiés. Et un couple? Quel couple? Et quelle position? Alors, idéalement en coupe latérale du cœur, c'est-à-dire il faut que le septum interventriculaire soit aligné par rapport aux ultrasons à 90 degrés, comme on le fait aussi après la naissance, c'est-à-dire que ça correspond à une image allongée du cœur, comme on l'a vu là dans les coupes là avec les CIV, là où on voyait la continuité aortique. On fait sous ultrason au centre. Il faut mesurer
idéalement l'épaisseur en diastole, c'est-à-dire au moment de la distension du cœur et pas quand le cœur se contracte, parce que ça va donner des images forcément, enfin des mesures plus épaisses qui ne sont pas utiles. Si on veut se poser la question d'hypertrophie du cœur, il faut que ce soit mesuré en diastole, c'est-à-dire au moment du relâchement. Donc, idéalement, on fait le TM, on fait un TM comme après la naissance, où on voit l'épaississement de la paroi en systole et le relâchement, et après on mesure au moment du relâchement en diastole le septum interventriculaire ou la paroi libre. Et pour ça, il y a des abacs qui Người existent ta bảo pour les rằng là có thể, bà ấy bảo rằng có thể đo được cái chiều dày vết liên thất, người ta cầm ở cái mặt cắt như 4 buồng tim bên, và chúng ta nhìn thấy giống như là khi mà chúng ta cắt để mà tìm cái vị trí của thông liên thất ấy, là cái mặt cắt đấy, và chúng ta để cái đầu giò là vuông góc, một cái hình ảnh cái đầu giò là vuông góc với cái đường của cái vách liên thất và cái 90 độ đấy. Và cái thứ hai nữa là đo ở cái thời điểm của cái lúc mà cái thời điểm mà tâm trương, không nên đo ở cái thời kỳ tâm thu mà nên đo ở cái thời kỳ tâm trương. Tiếp theo là câu hỏi gì? Có một câu hỏi của ai viết tiếng Tây sẵn rồi kìa. Est-ce que vous pouvez traiter sur un petit peu sur le sujet de veine azygote et pathologie relation avec les veines azygote, s'il vous plaît? Alors, comme je dis au début, il y a deux types de cas de figure. Il y a l'azygos, il y a l'anomalie azygos isolée, c'est-à-dire tout est normal, le cœur est normal, l'examen extracardiaque est normal, il y a juste le retour anormal par l'azygos avec une interruption de la veine cave inférieure. Ça, c'est absolument pas grave. Comme la veine cave supérieure gauche, il n'y a pas de suivi, assez bon pronostic, on fait rien, on n'opère pas, on va être voilà, rassurant avec les gens. Ça, c'est cas de figure assez fréquent quand même, parce que souvent maintenant on voit ce genre de choses. Ça, c'est un cas de figure. Et l'autre cas de figure, c'est azygos dans un complexe tétrotaxie, comme j'ai montré au début un exemple, c'est-à-dire il y a azygos avec ou sans anomalie intracardiaque, souvent CAV ou ventricule droit double issu ou association. Et après, il y a très souvent des anomalies extracardiaques, atrésie des voies biliaires, mésentère commun, asplénie, polysplénie, etc. C'est-à-dire tout ce qu'on voit dans les hétérotaxies. Et à ce moment-là, le pronostic postnatal peut être très, très, très réservé en fonction des anomalies extracardiaques qui ont été décelées et en fonction de la pathologie cardiaque qui est souvent difficile à traiter dans ces contextes-là. L'azygos elle-même n'est pas grave. Bà ấy bảo rằng là đối với các cái bệnh lý mà liên quan đến cái tĩnh mạch azygote ý, thì nó tùy nếu mà trong cái tĩnh mạch azygote mà nó bất thường nhưng mà nó nằm trong cái bệnh cảnh của cái bệnh tim bình thường thì tiên lượng của nó cực kỳ tốt, ngay cả cái khi mà sự bất thường trở về của cái tĩnh mạch chủ trên bên trái ấy, nó có bất thường đến như thế nhưng mà nó cũng không có vấn đề gì. Nhưng mà nếu mà nó nằm trong một số các cái bệnh cảnh mà có liên quan đến các cái bệnh lý trong hoặc là ngoài tim, ví dụ như là thông liên bệnh lý như thông sàn nhị thất hoặc là thông liên thất hoặc một số các cái bệnh lý khác hoặc là bệnh lý ở ngoài tim thì sau đấy thì cái tiên lượng của nó khá là tồi. Une question, comment on peut faire diagnostic de coarctation anténatale et postnatale? Alors, ça c'est un vaste sujet. Oui. Le diagnostic, la pathologie de la coarctation, c'est un diagnostic postnatal. Pour poser le diagnostic, cardiologiquement, il faut que le canal artériel du nouveau-né se ferme et que le rétrécissement de l'aorte survienne. C'est-à-dire, ce diagnostic, par définition, ne peut pas être posé avec certitude avant la naissance. C'est une hypothèse d'évolution.
C'est très important à comprendre ça. C'est-à-dire, avant la naissance, on va émettre un niveau de risque de cet événement. On va dire le risque est faible, le risque est moyen, le risque est très important. Si le risque est faible, comme je disais tout à l'heure, si le risque est considéré comme faible, on va pas changer le lieu d'accouchement. Si le risque est important, on va faire accoucher dans un CHU pour que l'enfant soit potentiellement opéré et surveillé. Et si c'est intermédiaire, c'est très difficile souvent. On va discuter avec la maternité, les gynécologues, les pédiatres, et ça va dépendre un peu de l'organisation dans la maternité, s'ils souhaitent ou pas garder cette dame pour accouchement là, ou s'ils préfèrent que ce soit par précaution ailleurs. Donc ça va être discuté. C'est-à-dire qu'en gros, il n'y a pas de. Ce qu'il faut retenir, c'est qu'on ne fait pas ce diagnostic-là. On dit l'enfant aura 100% de la coarctation. C'est quasiment impossible de dire ça avant la naissance. Après la naissance, c'est différent. Parce que le canal se ferme, il y a ou il n'y a pas coarctation. Et après, on opère ou on n'opère pas. Mais avant la naissance, c'est des hypothèses d'évolution basées sur ce que je vous ai montré, la différence de taille des cavités, la différence de taille de l'artère et de l'artère pulmonaire, l'hypoplasie de l'isthme, ce qu'on a vu en 3 vaisseaux. Mais on ne le saura pas avant que l'enfant soit né. Vraiment. C'est ça le... Ça veut dire que quand on fait diagnostic coarctation postnatale, c'est après le fermé euh, le canal. le canal. Alors, je ne sais pas comment vous gérez chez vous, dans votre hôpital. Nous, pour les enfants où on a une forte suspicion, où on pense que ça va arriver, on va donc, ils accouchent par exemple à Béclair ou à Necker pour les hôpitaux que je connais très bien. L'enfant va être hospitalisé et on fera 2 fois par jour, parfois 3 fois par jour, échographie, matin, midi, soir, pour voir comment évolue la crosse aortique quand le canal artériel va se fermer. Parfois, on attend fermeture. Parfois, déjà, quand c'est quasiment fermé, on voit qu'il y a la coarctation. Et on met en place à ce moment-là les prostaglandines pour empêcher une mauvaise tolérance du bébé. Et à ce moment-là, on pose l'indication opératoire. Une fois qu'on est certaine que ça va se faire comme ça. Donc, c'est une surveillance clinique très étroite et échographique, très, très régulier dans les premiers jours de vie. Et parfois, on est au début inquiet, à la fin, il n'y a pas de coarctation. Parfois, au début, on dit ça va aller, ils vont faire coarctation 1 semaine après. C'est pas une science exacte. Bà bảo rằng là cái chủ đề này là một cái chủ đề rất là rộng và rất là khó giải thích, vì là như bà nói lúc nãy rằng là tóm lại là cái việc mà khi chẩn đoán những cái việc hẹp eo động mạch chủ xong ấy, thì cái tiên lượng trước sinh hay sau sinh, ở cái tiên lượng trước sinh ấy thì không cần thiết là phải nhất định là phải đẻ ở những cái nơi mà chúng ta vẫn có thể đẻ ở những cái nơi mà các cái bệnh viện mà không cần phải có các cái hồi sức về sơ sinh, hoặc là các cái bác sĩ về tim mạch, chỉ cần kiểm tra là sau sinh. Nhưng mà trong một số trường hợp mà trung gian ở giữa ấy, thì cũng có thể thảo luận với lại là các bác sĩ xem là liệu là có nên là chuyển đến ở các cái trung tâm mà có can thiệp về tim mạch hay không, trung tâm ví dụ như là bệnh viện Necker hay là bệnh viện Antoine Beclet của bà ấy, đại loại như thế. Còn lại không thì vẫn có thể đẻ ở những cái nơi bình thường được. Và cái chẩn đoán mà cái hẹp eo động mạch chủ này thì thường là người ta phải chờ để xem là khi mà cái đóng của cái ống động mạch ấy, xem là người ta chờ đến cái lúc mà nó đóng ống động mạch xong thì người ta sẽ chẩn đoán, có thể cái sự đóng ống động mạch có thể muộn 1 ngày, 2 ngày, 3 ngày gì đấy. Thế xong sau đấy từ cái giai đoạn đấy thì người ta mới chẩn đoán đến. Excusez-moi, je vais savoir le mécanisme qu'il va falloir l'abdomen fonctionne. Ah, d'accord. Et la branche connaissance non dilatée. Alors, le mécanisme embryologique, c'est ça, ou physiopathologique? Un mécanisme de tétravalo avec une vanne pulmonaire fonctionnelle. Lúc nãy là một cái câu hỏi là van ba lá, đây là van phổi, van động mạch phổi hay absent, van pulmonaire absent. Donc c'est ce qu'on a montré tout à l'heure, la génésie des valves pulmonaires. Le mécanisme, pourquoi c'est dilaté, c'est que la valve, elle est absente, mais il existe
habituellement des résidus embryologiques, c'est-à-dire dans le vaisseau, il y a comme des reliquats tissulaires, c'est-à-dire la valve. Quand vous regardez en échographie, vous avez l'impression qu'il y a quelque chose dans l'artère pulmonaire. C'est pas qu'il n'y a pas de valve, on voit comme un petit pougnac, comme des résidus de tissu. Et quand on met, et fonctionnellement, par contre, ce qui reste est absolument pas efficace, c'est-à-dire il n'y a pas de fonction d'ouverture de valve ni de fermeture du valve, ce qui fait qu'en gros, le ventricule droit va pomper le sang dans l'artère pulmonaire sans qu'il y ait de porte de sortie. Et donc, ça va aller à plein pot dans les branches pulmonaires qui vont être très dilatées. Et à chaque diastole, le sang va revenir dans le ventricule droit qui va se dilater. Et à nouveau, ça va être réinjecté. Ça va aller comme ça, des va-et-vient vers le poumon de retour, etc. Ce qui fait que les artères pulmonaires sont souvent très, très dilatées, parfois monstrueuses, à tel point que les gynécologues parfois pensent que c'est des kystes pulmonaires parce qu'il y a des très, très grosses structures à côté du cœur qui correspondent en réalité aux branches pulmonaires. Donc, c'est ça le mécanisme de fonctionnement de cette pathologie-là. Elle est rare. Hein. À Necker, on doit avoir ça une fois par an et on a un très, très, très gros recrutement. Donc, ce n'est pas très fréquent comme pathologie. Mais de temps en temps, on voit, et habituellement, le diagnostic n'est jamais raté parce que c'est tellement anormal l'image qu'on va toujours voir qu'il y a une pathologie soit pulmonaire, soit cardiaque. Enfin, le diagnostic est habituellement fait en prénatal aujourd'hui. Một câu hỏi của một bạn là bạn hỏi rằng là cái cơ chế cái cơ chế của cái tứ chứng Fallot mà với một cái van của cái động mạch phổi, cái chức năng của van mất chức năng của van động mạch phổi dẫn đến cái thân động mạch và hai nhánh của động mạch phổi bị giãn ra. Thì bà bảo trước tiên là bà nói rằng là đây là một cái bệnh lý cũng là rất là hiếm gặp. Thế và cái này nó không phải là do cái chức năng mà do là cái cấu tạo. Tôi cũng không phải nói thật lòng là tôi cũng không hiểu lắm về cái cơ chế này, nhưng bà bảo rằng là cái lúc đấy thì khi lúc mà cái máu mà nó đẩy lên thì nó phải trào ngược và quay trở lại, nó cứ cái dòng chảy của nó, cái chức năng của cái van này nó không được tốt, cho nên là nó không chảy theo một dòng mà nó có thể đóng mở theo kiểu như là chảy xuôi và dòng chảy xuôi và dòng chảy ngược, và cuối cùng là máu nó dồn về phía cái tâm thất trái và cuối cùng nó dẫn đến một cái tình trạng là vượt tâm thất phải, và cuối cùng nó dẫn đến một cái tình trạng là cái động mạch phổi của nó giãn rất là to, và to mà đôi khi là nhiều khi là các bác sĩ người ta nhầm rằng là đây là một cái nang hay là một cái khối gì ở bên trong đấy. Và cái bệnh lý này thì thường nó rất là hiếm gặp, và ở Necker là cái trung tâm rất là lớn của bệnh lý của tim mạch thì nó chỉ gặp một năm có một lần thôi, tiên lượng của nó không được tốt lắm. Hả? Câu gì? Oui, on peut distinguer entre le right aortic arch et double aortic arch. Je ne vous ai pas montré des images du double arch. Si, on a déjà montré le right aortic et double aortic. Oui, on a montré l'arche droite très long, mais oui. On n'a pas montré. Oui, on n'a pas montré les images. Vous avez déjà montré les images en haut. En haut, en cas de l'aorte. Oui, alors pour le double arc, en fait, il y a dans le double arc, ce qu'il faut comprendre, que habituellement le double arc, c'est une aorte à droite avec un arc gauche mineur supplémentaire qui passe comme d'habitude. Donc, à la place d'avoir le U, dans la crosse aortique droite isolée, on a le fameux U là, qu'on a vu plusieurs fois. Et dans le double arc, il y a le U, il est croisé, c'est comme un Z, parce que vous avez, j'appelle ça le Z, hein, ça n'existe pas officiellement ce signe, mais moi je trouve que ça ressemble à ça.
quand on fait l'image parce qu'on a l'arc gauche mineur en plus. Donc, si vous avez des bonnes conditions d'examen en prénatal, vous pouvez faire la différence entre les deux. Alors après, en pratique, ça ne change rien parce que les deux vont faire penser au dit Georges, c'est-à-dire il faut discuter la myosynthèse. Les deux sont habituellement bien tolérés à la naissance, donc il n'y a pas besoin d'accoucher dans un CHU, vous pouvez accoucher où vous voulez. Et pour le double arc, effectivement, vous allez avoir une indication opératoire dans 25% des cas, dans les 2 ans qui suivent la naissance peut-être, mais c'est jamais urgent et ça se développe tout habituellement dans la première année de vie progressivement. Et dans la crosse aortique droite isolée, normalement, il n'y a pas d'indication opératoire, sauf s'il y a des anomalies, des vaisseaux qui font qu'il y a une compression de la trachée ou de l'œsophage, mais globalement, c'est très, très rare. Donc, en gros, en prénatal, ça ne change rien, crosse aortique ou double arc. C'est plutôt intéressant pour le postnatal, pour dire aux gens, attention, s'il y a des symptômes, vous revenez nous voir, on fait un scanner et on voit une consultation ORL et on décide s'il faut opérer ou pas. Mais en prénatal, voilà, amniosynthèse et ça ne change pas le lieu d'accouchement. Donc, intellectuellement, c'est bien de savoir, mais c'est plutôt pour après où c'est important. Bái bảo rằng đây là một cái bệnh lý rất là hiếm gặp và kiểu như là tốt nhất là cũng có thể muốn học thì cũng được nhưng mà nên học ở phía sau. Và bái bảo rằng là cái động mạch chủ ngực nó nằm ở bên phải hay là cái hai nhánh của động mạch kiểu như là hai nhánh của cái động mạch chủ mà nó nằm vòng quanh thì nó cũng có một cái hình ảnh là cái hình ảnh chữ U, mà như là lúc nãy mà bái đã đưa cái hình ảnh mà cái khí quản nó nằm ở phía giữa đấy, nằm ở phía giữa của cái của cái hai nhánh hoặc là cái nhánh động mạch chủ ngực nó nằm bên phải và cái ống động mạch nó rất là to và nó nối vòng xung quanh và nó tạo thành cái vòng. Thì những cái này thì cái tiên lượng của nó cũng không phải là trước sinh thì nó cũng không có khác nhau nhiều gì lắm, ngoài cái việc là chúng ta phải chọc gió ối để xem là phân biệt xem là có cái bất thường về các cái bệnh về Digeorge các thứ không. Còn ngoài ra thì khi sinh ra thì nó cũng không phải là một cái cấp cứu mà cấp cứu ngay lập tức, mà có thể là có một số trường hợp rất là hiếm gặp thì có thể là cái hai nhánh cái động mạch đấy nó có thể bóp chặt và nó làm bóp vào cái khí quản và cái thực quản, nhưng mà rất là hiếm và thường là người ta sẽ mổ sau sinh, nhưng mà cái tỷ lệ mổ không phải mổ ngay lập tức mà sau một thời gian thì người ta mới có thể mổ. Nhưng nói chung đây là một cái bệnh lý rất là hiếm gặp cho nên là cũng không cần thiết là phải để lắm ở trong đầu. Xin cảm ơn. Mình kết thúc nhé. Có thể là chúng ta sẽ còn những cái câu hỏi nữa mà nếu các bạn gửi về thì tôi sẽ gửi sang cho bà để tôi hỏi, và có thể là cái buổi hội thảo của webinar của chúng ta hôm nay là kết thúc, và xin cảm ơn merci beaucoup Dr. Lo participer avec nous et donner les cours très intéressants. Merci beaucoup à vous, Dr. Lé, de cette invitation et à tout le monde, au public, d'être resté jusqu'à la fin pour la discussion qui était très intéressante. Merci à tous. Merci. Bà bảo rằng là cảm ơn tất cả mọi người đã tham gia và đã tham gia đến tận cùng cái buổi hội thảo. Au revoir, à bientôt. Au revoir, à bientôt.